Thôi nằm ở đây đi, chúc tôi làm việc để làm. Đặt đâu không có nước đi nhau rửa tay. Nó cũng thế đấy. Đang nắng nó thế đấy. Ngày ngày có nắng được khi thế nào có đi biên trồng nó đấy. Nước mẹ nó ngon ghê, xong rồi cho cô thì biến này ngon ghê, quá bắt ngon nào, cái bắt ta la, cho các em làm cắt cho móng tay, dài, ấu cháu à. Đừng nói á. Nước cái đã. Cho vào này con gà vậy thì hai ăn với nhau thôi. Không.
Cứ nằm đây. Nằm đây đi. Nó không cái vòng cái máy à? Không. Nó kệ nó. Mình để cho bà ta khỏi mày. Nhận nó đó dễ à. Dễ à. Đi làm đi. Không ra. Trăm mà bay. Trăm. Đi ra. Mình làm bụng mẹ nó có gì đó. Nó có khỏe nó có đó à. Đi ra để có đi ra. Đi cái màn đi. Đi ra nó làm nó bước. Nó đang ăn. Nó là làm nó đâu. Nó đập cho một cái đi. Nó đập cho một cái. Bố đi tìm các bạn cái. Bố là tiền. Bố là tiền. Cứ tìm bố. Bảo bố cho con đồng. biết cái gì từ tiện cái ngọn bằng đang thì luống
Đây nhà bác của con trên kia bác ạ. Mẹ. Đây mẹ thử đi lên tí đến kia là hơi cao đấy. Đây bác đi. Trong này họ trồng la ghi mới trồng hồng nhiều lắm. Trồng cái cây hồng. Cây hồng đi này. Nhưng mà mùa này vừa hết mùa xong, vừa hết quả hồng xong. Cái nhà bên kia đẹp nhỉ. Đây, nhà bác con thì con ra ngoài Bắc thế là để lại hai bố con bác ý ở đây mình tội quá nên là Cái này mà bác mà xin cho con nằm lên về đến trên công ty của bác nằm trên kia mà để gần đây. Cũng gần thì con thi thoảng cũng vẫn về được đúng không? Thì đấy thì con mới cảm ơn bác nhiều. Nên là có mỗi hai bố con thôi. Hai bố con nhà bác đấy à? Vâng, anh ý thì con của bác ý thì bị chất độc màu da cam với bác. Tức là đi chiến trường năm xưa thì bị nhiễm chất độc ấy. Nên là tội lắm, thương lắm. Suốt ngày điên dại dại. Thôi nhưng mà con cũng là người con Phật, con biết rồi. Mình cần phải làm thiện con ạ. Có được thì con lại làm con Phật rồi, con vẫn đi làm từ thiện. Thì từ thiện ở đâu không bằng cái từ thiện cho những cái người nhất người ta kém may mắn. Thứ hai là con cũng đã cưu mang họ. Cái hồi mà con đi tìm ông con ấy thì con đi qua đây là thấy cái vùng đất này nó đẹp quá, nó rộng rãi thoải mái. Thế là con thuê cho bác hai bố con bác ấy ở. Thế hả? Khi ổn định rồi thì con mới ra Bắc để con tìm ông nội của con. Thế là ra Bắc để gặp bác đúng không? Đúng may quá. Đấy, thế bác thì lại nhìn thấy mày này, thứ nhất là thì bác đã thấy được là con là người Ở đây xách đồ cho mẹ này. thế là bác mới nghĩ là bác chọn mày. Vâng. Thế Bác bây giờ mẹ thì nghỉ bác ạ. Đấy leo đồi cao mà. thế bây giờ lại bây giờ con lại cứ mang đùm bọc một cái số phận của bố con nhà bác chọn người là đúng rồi. Thì khi mà bác gặp con ấy thì bác chỉ nghĩ là thứ nhất là thanh niên trẻ thì sẽ đáp ứng được cái yêu cầu của công ty bác. Dạ. Nhưng khi bây giờ về đây con nói là con đã cứu mang một chàng trai thanh niên đầy nhiệt huyết, đầy năng lượng, trong khi đó quan trọng là có cái tâm. Vâng ạ. Cái tâm, cái đức của một con người quan trọng lắm thôi. Đức Phật dạy là có đức thì chả có sức mà ăn. Con cảm ơn bác. Đấy có cà phê rồi là có cái các loại hoa quả dứa rồi các loại đồ thu hoạch bác ạ. Nhưng mà công nhận bác phục con ấy. Đấy Cái đầu óc của con đúng là lớp trẻ giỏi giang thật. thì con cũng học hành ra rồi, kỹ sư đi làm một thời gian rồi nên là con cũng muốn là làm sao tốt nhất cho bác con. Có công an việc làm ổn định rồi thì lúc ấy bác mới nuôi được anh Bo. Anh ấy thì trí tuệ kém hết tiền thì con thương trợ cấp cao hơn lương của bác ấy. Nhưng mà thôi, cái phần mà con cưu mang đùm bọc bác ấy Vâng. thì đúng là nó giá trị lắm. Thứ nhất là phải cơ sở vật chất cho họ được sống này. Hai nữa là cái tinh thần họ được có người này. Ô, chắc là hay là bác ấy lại đi thu hoạch không có ở nhà nhỉ? Bác Mạnh ơi! À đây rồi, may quá có nhà mày ạ. Cháu về rồi đây. Ôi, về đây. Anh Bo đâu rồi? Qua nằm rồi. Vừa về rồi. Gọi Bo đây xem nào. Về rồi con. Ôi trời ơi. Không bao giờ con về bác. Bác bị làm sao thế này? Đấy, phải tai nạn giao thông rồi. Ôi trời ơi. Ông anh, ông khỏe không? Ông khỏe không? Dạ. Ôi, ai đây? Ai đây? Mặt bác làm sao thế này? Tai nạn giao thông. Ôi trời ơi. Lấy ghế là có ngồi. Sao bác bị làm bị bao lâu rồi? Thế thôi, anh em mình chị em mình gặp nhau sau nhá. Ngồi đây nói chuyện. Thôi nhìn. Đừng lên ghế đâu ạ. Đừng lên ghế cho cô. Đây đây. Anh ngồi ngồi Bác đây. chào Ghế này này. chào bạn đây Đây là cô Hà ngồi này. chào bạn Bo, yêu bạn Bo cái nhá, yêu cái ông cái trời ơi, khổ thân quá. Rồi đẹp trai thế này. Đây Bo ơi. Chào Bi nha, Bi ơi. Ở trong kia có cái Đây này, hôm qua mình đi lên đèo lên đồi là đi qua đèo này.
Nhìn thấy ông vâng bật đèn cả đêm à? Cả đêm thôi. Chết rồi. Cứ đêm ăn không nuôi phải giờ là sao? Lên đây nào. Qua lên đây ơi. Ai đây? Ai đây? Quả. Vậy. Cô Hà hay là bà Tam? Quả chứ à, bà Tám. Quả chứ à, bà Tám. Ngồi ra kia. Cô là lên trên Đây, ngồi ra đây. Thế Tuấn có nhớ Tuấn không? Tuấn về Bắc mấy hôm rồi có nhớ không? Đây. Bữa giờ cháu chín. Sếp của Tuấn là mua quà cho bo này. Để đấy, để lên đây. Tận không không? Có. Mình vào đó chơi ăn đi. Mình vào đó chơi ăn đi. Đi ăn đi. Không. Ngoan nhờ. Mày bị ngã sao mà mày đâu vậy? Ngã hai ông cống đấy. Đấy, từ hồi cháu về đến giờ là bác lo mà cũng suy nghĩ lắm, bảo không biết là nó có vào với bác nữa không. Nếu không vào thì bác buồn. Hai bố con nào mình buồn. Thúy đâu vào đâu con cho nó vào. Định ra Bắc để tìm ông nội nhưng mà cháu không tìm được nên là nhờ được Thì ở lại 50 ngàn cân đi. nhờ được bác Thúy, bạn của mẹ cháu, bác bảo là có công ty ở trong miền Nam này xây dựng. Đây. Thế là bác ấy tạo điều kiện cho cháu. Chọn nha. Nên là hôm nay cháu vào. Hai bố con mình chọn nha. Thưa với anh, cũng là cái nhân duyên mà để gặp cháu Tuấn. Thì điều đầu tiên là tôi thấy được là một người cháu mà để đi tìm ông, thì tôi đánh giá đó là một con người đã làm cái tác rồi. Lẽ ra cái nhiệm vụ này là phải bố mẹ của Tuấn, thế nhưng mà Tuấn lại là người đi tìm ông. Đó là một cái ấn tượng đầu tiên mà để tôi muốn là mang em này về để làm cho công ty. Đấy bác ạ. Điểm thứ hai là nhìn thấy cháu đó là một thanh niên này, gương mặt của nó rất là đẹp, phúc hậu, nó có trí tuệ. Thế cho nên là em cũng nghĩ rằng là chọn cháu để về làm cho công ty của em. Thế nhưng mà cháu thì nó lại vẫn có cái tâm tư là thương bố con nhà anh ở đây. Thế mà để thực tế là mẹ với lại bác nhìn thấy là em đã kêu mang hai bố con nhà anh ở đây, là cháu Tuấn, và đến đây thực sự là em cũng ngưỡng mộ cháu. Thêm một điều là này, nó là vừa là một thanh niên có hiếu hạnh với tổ tiên ông bà. Cái thứ hai là có trí tuệ hẳn hoi, nhưng ở cái môi trường như thế này mà sẵn sàng để kêu mang bố con anh với một cháu bo, là cháu này đã là ở cái dạng là ảnh hưởng chất độc màu da cam, nên cháu không được khôn ngoan, anh rất vất vả. Đấy là một điều vừa nãy em nói với cháu ở dưới chân dốc ấy, là bác lại nghĩ là bác chọn người không lầm. Thứ nhất, một người thật nhiều trí tuệ, cái đức. Vậy là cũng chúc mừng anh đã gặp được cháu để nó anh cố gắng, phần sức anh đến đâu giúp được cháu anh cũng cố gắng. Để thứ nhất cháu cũng phải có được tiền để nó mới nuôi được anh chứ, nó mới bao bọc được bố con chứ. Trong khi đó nói thật với anh, ở đời mà kiếm được một người như thế khó lắm. Thế thôi anh cố gắng nhé. Em là bạn của mẹ. Cảm ơn cô, thế là gọi là em thôi, ít tuổi quá. Cô cũng tầm vậy thôi, vậy không phải là gọi cô, phải thông cảm tí. Thế này đây là bố con tôi là may cũng nhờ được vợ chồng nhà Hà, với lại mấy đứa cháu này nó biết, nó thương hoàn cảnh nấu đơn, khó khăn lắm. Bây giờ nói thì nói vậy thôi nhưng mà rất là bi đát ấy, không phải đơn giản đâu. Như may là thôi thì nó thương mang thì tôi giờ thì Em chú đi đâu hỗ trợ nó được cái gì thì hỗ trợ thôi, chịu rồi, tuổi cũng lớn rồi, với lại đứa con thế này, tôi có cháu nó thương, gia đình nó thương thì cũng cảm ơn. Cảm ơn lời. Thì từ khi mà Tuấn với ông nội trở về Bắc, hai bố con ở trong này lang thang chị ạ, bữa ăn bữa nhịn, rồi là khó khăn quá mà bây giờ thì không biết nương tựa vào ai. Tuấn đi vào đây thì tìm ông nội rồi lại tìm lại hai bố con và lại tiếp tục kêu mang. Bây giờ bỏ thì thương, vương thì tội chị ạ. Bây giờ mà Tuấn mà trở về Bắc mà để hai bố con lại bơ vơ bữa ăn bữa nhịn thì cũng khổ. Không người thân thích, không người quen biết, thì bây giờ biết làm sao.
may mà có công ty của chị ở gần đây thì chị giúp đỡ nhận con nó vào làm. Rồi cả năm Thôi tốt rồi, con cứ ở đây để làm việc và tiếp tục tìm thông tin của ông xem ông có về tìm tìm ông Mạnh không. Đấy. Thế còn mẹ về ngoài Bắc mẹ sẽ tìm ông thì cứ yên tâm ở đây làm việc đi nhá. Thế bây giờ thế này nhé. Công việc đến đây là bác cũng đã mục sở thị tất cả được là nơi cháu làm. Thế và bây giờ bác sẽ chính thức giao cho cháu cái xe này. Và đây là toàn bộ tài liệu cháu sẽ nhận. Và bác cũng mong rằng là cháu sẽ làm được những cái việc mà bác yêu cầu. Thì từ đây thì bác mới chạm để bao bọc bố con nhà bác. Ở đây thì đấy cháu cố gắng đi. Thì, bằng mọi cái sự có nỗ lực của mình để làm sao mà những cái công việc bác giao cho con Còn cho ta đó, cháu sẽ cho không ngay. làm cho bác thất vọng. Bởi vì với bác là một con người như cháu đủ trí tuệ, đủ năng lượng thì bác tin Tất là cả cháu chỉ cần sẽ cho làm tốt. ngay. Chứ không Sao bác vâng là sao? chỉ lo cho cái công việc mà bác giao cho con. Chứ là cái xe này chỉ phục vụ công việc ạ? Đúng không ạ? Dạ. Nhá. Chứ nói gì thì nói, bác cũng nghĩ rằng bác tin tưởng bác giao cho cháu, nhưng không có nghĩa là cháu cầm chiếc xe này, sử dụng chiếc xe này của bác cháu muốn đi đâu thì đi. Không được thế nhá. Chắc nó chả bơ. Đời như thế này nhá. Và thôi bác cũng hy vọng là bác đã chọn cháu rất là đúng người. Con cảm ơn bác đã tạo công an việc làm cho con để con có thể giúp được nhiều gia đình hơn nữa. Giúp bác tay. Thế chúng mình hợp tác thành công nhá. Vô. Yo. Rất là vui rồi. Thế để anh cũng thấy được như thế nhé. Vâng, cảm ơn cô đã có lòng là giúp cho cháu nó có công an việc làm. Nó mới có cái điều kiện nó kêu man của con tôi được. Đúng rồi. Vâng, cảm ơn. Đâu bơi đi. Bác ạ, giờ cháu cũng có công an việc làm rồi thì cháu cũng có thể ở đây được. Phụ giúp bác nhiều công việc. Thế cháu đâu mà không cho nó nên chơi. Anh Bo thì yên tâm nhé. Con giờ con đã có công an việc làm rồi thì con ở đây với bác thì bác cháu mình đùm bọc lẫn nhau nhé. Rồi nghe thêm thông tin của ông xem có thông tin gì không thì tìm được ông về nhé. Rồi, thế đã có cô giúp đỡ cho con có công an việc làm ổn định. Thế rồi là con cố gắng nhá, hoàn thành nhiệm vụ. Nghe lời cô dặn nhá. Dạ vâng. Hoan hỉ quá, vui quá. Dạ vâng. Quá may là quay lại với bác nhưng mà bác cũng buồn, hai bố con ở mà không biết bao giờ tìm Thì được cứ ông. tưởng là con về hẳn là Tưởng con về cũng quá hai ông con ở đây. Nên là bác cũng thấy buồn buồn. dạ. Thế nhá bác nhá, bác yên tâm đi, con ở đây với bác với anh. Rồi là gia đình mình là đoàn tụ không thể lo lắng gì đâu nhá. Thế nhá, cảm ơn. Đã giao cho con cái xe này là tài sản lớn này, con phải cố gắng hoàn thành nhiệm vụ là cho cô này. Hai nữa là đi phải cẩn thận nha, không có đi sớm mà về muộn được nha. Thế hai nữa là bảo đảm công việc cho hoàn thành nhá. Bác yên tâm, con sẽ có trách nhiệm cho công việc rồi bảo vào công việc cho bác nha bác nhá. Cảm ơn nhá. Trong cuộc đời này ấy, anh gặp được cháu cũng như là anh có phước đấy, đúng không ạ? Thì thôi bây giờ em cũng phải về công việc của công ty. Bây giờ chị em chúng em để chào anh nhá, để cứ chúc anh với lại cháu ở đây để giữ gìn sức khỏe và anh phải hết sức cẩn thận, đừng để cho mình đi ngại như này. Bởi vì cháu mà lúc đây là công việc của em ở trên Sài Gòn thì làm sao nó về nó giúp anh được, cho nên anh phải cố gắng nhá, cẩn thận hết sức, không nhất là điện đó mới nhá. Thế mới ai là cũng vẫn phải tiết kiệm, có lúc nào mình cần bật sáng đèn thì cũng bật, còn không thì mình tiết kiệm nhá. Vâng, Cảm thế ơn thôi nhá. em Thế chào anh nhá. giao công việc cho cháu nhá. Vâng. Con đợi ngoan nha. Con đi làm nhá. Rồi, Đi làm á. Con đi làm rồi, kiếm hai tiền. cô về nhá. Sắp xếp công việc cho cháu nó ổn định. Bác Mạnh ở lại cố gắng nhá, mọi cái cố gắng. Bây giờ thôi có cháu Tuấn nó ở đây rồi nhá, thì bác cháu lương tựa vào nhau, nó đi làm công ty thì nó sẽ chạy qua chạy lại, thiếu thốn cái gì thì cứ bảo Tuấn giúp đỡ nhá. Có gì thì cô Hà sẽ hỗ trợ từ xa nhá. Cố gắng cho con nó làm việc với cô nhá, cho nó ổn định. Cảm ơn Thế thôi bà nhá. nhá. Vâng, bố con ở lại mạnh khỏe, bắt tay mo cái nhá. Rồi, Văn Cầm biết cảm ơn cô đấy. Rồi. Con đi làm với bác ạ. Đi nha. Anh ở đây đâu tao Đi buồn nha. Thế Bo ở lại phải giữ sức khỏe nghe lời bố nhá. Vâng. Không được đi chơi mà ngã nhá. Vâng.
Biết cái ai Cháu đi làm đó bác ạ. Chiều đi nó làm về. Chào bạn nha. ai biết đâu. Đứng không vào. Vừa bên ngồi đây, Thôi nha, ở đây nhé. vừa bên ngồi đây. Về luôn à? Thế Chưa cần đi ăn sáng, cần Bác lại như thế để vợ ở cái đấy mà. Đây là công việc bác giao cho con là con sẽ cố gắng mà sớm nhất có thể. cầm mới được ăn chán chứ. Con đi nhìn những cái mảnh đời như Để thế này cầm mới được mà ăn con chán không chứ. mang được là Dạ. Đi hả? bác lại thấy Hai con ông có chồng. nhìn Kỳ quý rồi này. Cầm mới được ăn chán chứ. Đi. Đi. Cầm mới được ăn quý chán quý anh chứ. Tâm. thế nữa. Xe thì thằng kia nó đi thì giờ làm sao? Chạy về đi bộ xa lắm. Rồi ra mai làm cái kia ở dưới này nó không có nước sạch là ngon. Ngay đi. Không, chỉ có đi. Đi lúc nào nó điên nó đi suốt. Không Đây tin. thần kinh nó căng lên là mới đầu mình nói nhiều. Thế à? Chứ còn bình thường cháu có ốm đau không anh? Cũng thỉnh thoảng có ốm đấy. Nhưng mà nó cũng ít thôi. Thế rồi nó cũng qua đi đúng không anh? Rồi nó cũng qua đi thôi. Thế thôi anh cố gắng bởi vì cháu nó lên công ty nó làm nó cũng bận đấy anh ạ. Vâng. Vâng. Thôi thì Nó cứ cũng đi suốt cho nên là cái thời gian mà nó trở về đây lúc nào nó rảnh rỗi là nó về nó vẫn xin phép em. vâng. Cảm ơn cô qua làm cô giúp đỡ cháu đến tận nơi để trốn cho giờ nó còn trẻ người nó dạ lắm. Nhưng mà nói chung là với một thanh niên như này là em thấy anh có Vâng, cảm ơn đấy. anh cố Vâng. gắng. Vì trên cơ quan thì cũng nhiều việc anh ạ, Vâng. cháu phải đi làm, Vâng. nó bận suốt đấy. Vâng. Thế cho nên là khi nào nó về là nó cũng sẽ xin phép em và em vẫn sẽ cho cháu về thăm bố con vâng, nhá. vâng, Thì cảm nó ơn. mang tiền, mang nông về, Vâng. mang đồ ăn về cho bố con chứ. Vâng nhá, chào hai em nhá. Vâng, thế à, bắt tay anh nha, chào anh sức khỏe nha. Vâng, thôi ở đây cố gắng nhá anh nhá. Về cháu nhá. Vâng. Đây bác nhìn xem cháu thuê được cái trang trại này thì bác Mạnh thì có thể trồng cà phê này, trồng rau này, nuôi gà, nuôi lợn là rộng rãi lắm bác ạ. Có nghĩa là chỉ cần bác chăm chỉ, cần mẫn bác làm Vâng. là tất cả những sản phẩm đây đều là sạch sẽ, đúng Vâng. không? Mà đáp ứng cho cuộc Nào, sống của hai nhưng bố mà con phải ở làm đây. được, ý là sức khỏe làm Đấy, được. phải làm được. Ví như bác Bác nhìn xuống dưới hôm đường hôm qua chùa thầy ấy kìa, bác kìa, bác nhìn thấy không? thế à? Thế à? Đẹp nhỉ. Nhưng mà chùa thầy ở khu đấy đấy. Dạ. Thế thôi nhá, bây Lúc giờ nãy nhìn thấy con chim đại bàng bao nhiêu lâu nay mới nhìn thấy nhỉ? rồi. Bay lượn. Thế mà cái quan trọng là bác cháu nhà mình cũng đã cùng nhau để thực hiện được một chuyến thiện nguyện chia sẻ yêu thương với đồng bào lũ lụt. Là tuyệt vời rồi, bác rất là biết ơn cháu mà một thanh niên trẻ mà lại biết đồng hành cùng với mẹ với bác trên cái con đường thiện nguyện này thì bác rất là ngưỡng mộ cháu nhá. Con cảm Rồi, ơn bác thầy ạ, suốt chặng đường vừa qua. Cuộc hành trình nó diễn ra vui vẻ và thuận tiện, nó không bị chướng ngại gì và đi đường nó an toàn, đưa mọi người đi, đưa mọi người về nó an toàn là con mừng lắm rồi. Nhưng mà bác thấy vẫn thương cháu sót là thằng bé lao động làm việc suốt, các bác ngồi trên xe thì còn được ngả ngốn ngủ Con đi yên, cũng chứ nhàn con thôi, thì xe cũng đi nhàn. thấy căng thẳng đầu óc thương. Thôi cố gắng nha, rồi chúng ta hợp tác thành công đi mẹ Hà ơi. Nhá, giữ gìn sức khỏe bố con nhá. Rồi cảm ơn. Cái gì để kiếm cơm ăn? Làm cái gì rồi? Ai tâm ơi? Đấy bây giờ còn Ông con cho như vào trong thấy được à? rồi không cho vào đâu được gì. Cho vào trong trại được à? Không gửi được vào. Không gửi được thì đấy. Nhưng không sao đâu, chịu. Cố gắng nhá. Em về nhá. Đi về nhá, không có mọi người về đâu. với cháu. Em về đi. Nhưng nó đồng ý cho anh làm thôi, anh làm trẻ đấy đi thì thầy quên như thầy làm lại đúng. Thầy cứ sai lắm nói trên cầu thang nó lạ. À. Chứ chưa là đi ra dưới hẳn dưới đất thì được, trên cầu thang chúng anh nhiều lúc cũng đi chiêu luôn, vì trời mưa là nó trơn. Đấy, đi đứng phải cẩn thận ngã cái mặt. Thì cũng còn gà thì bây giờ may mà không gãy chân cái tay.
Cô cái bạch chết chứ. Ê, mấy các cô cứ chẳng chết chứ. Ra làm gì? Về cho mẹ Phải, về. cái tánh nó ra làm gì? Chắc cái cho mẹ nó về. Phải, cái tánh nó ra làm gì? Không hay cứ ở đây chứ. Rồi đi chơi đi. Kệ. Về đâu. Ở về làm gì? Mày có quá kẹo không? Bi ơi! Mà làm cái gì? Đây, cô cho một quả đu đủ to này để nó giống. Ai cho à? Đấy, Ai cho vậy? đu đủ. Bỏ Ai lại cho? vào đây. Hả? Ai cho vậy? Hả? Bạn còn đâu. Hả? Không có. Đấy, bỏ ra đây. Đấy. Bi. Này cho nó miếng nè. Mày à. Mày. Mày à. Bi mẹ ăn à. Mày. Đâu bye ơi. Ngăn đứa béo mày. Nó ngã mấy lần. Được ngồi đây. Đâu đi đắp mẹ Tam nữa, đã mẹ Tam thì ngã bốc chết đi.
khoai. Rồi.